Tất cả các bạn yêu quý môn thể dục thể thao văn nghệ thân mến, ngày mới lại bắt đầu, mình lại là Hồng Miên đây. Mình tiếp tục khiêu vũ biểu diễn bài Mộng Đẹp Ngày Xưa thể dục nâng cao sức khỏe. Trước khi vào tập, mình chúc tất cả các bạn mạnh khỏe, vui vẻ. Sau đây các bạn cùng thưởng thức lắng nghe cùng mình. Buổi khiêu vũ của mình đến đây là kết thúc. Mình xin chào tất cả các bạn. Các bạn là xem mình tập có hay, các bạn xem mình đăng ký kênh cho mình và ủng hộ mình nhé. Xin chân thành cảm ơn.